Thương Vũ Kiếp, tập 25, Satan giáng xuống. Công nguyên ngày 18 tháng 7 năm 1999, đêm buông xuống ký túc xá nhà máy cơ khí phía bắc thôn Tam Cô. Dưới ánh đèn tĩnh lặng, Lục Thanh vừa chuyên tâm học xong bài giảng thứ 9 chuyển pháp luân. Chàng thành kính gấp sách lại, cung kính đặt lên giá, rồi chậm rãi bước đến bên cửa sổ. Đưa mắt nhìn những dãy núi nhấp nhô chìm sâu dưới muôn ngàn ánh sao xa, chàng bất giác rơi vào trầm tư. Bầu không khí tại huyện Tiểu Thành lúc này đã vô cùng ngột ngạt. Cuộc đàn áp đang đến gần, tự như một mũi tên độc đã căng hết mức trên dây cung, chỉ chực chờ phóng đi. Các điểm luyện công bị mật vụ giăng lưới giám sát nghiêm ngặt, hầu hết phụ đạo viên đều bị cảnh sát mặc thường phục theo dõi sát sao. Ngay sáng nay thôi, một chiếc xe cảnh sát đã lao thẳng đến tận nhà máy. Phương Kiến Quân ở phòng bảo vệ đã phải âm thầm báo tin cho Lục Thanh. Người đích thân đến chính là phó trưởng phòng công an chuyên trách điều tra chàng. Dù anh em bảo vệ đã vỗ ngực đảm bảo Lục Thanh là người tốt nhất thế gian, thì bóng đen của cuộc bức hại vẫn đang sừng sững hiện ra ngay trước mắt. Lục Thanh không hề e sợ phòng công an. Mình đường đường chính chính, không trộm cướp, không giết người phóng hỏa, thì cớ gì phải sợ. Thế nhưng, một nỗi lo âu sâu sắc lại đè nặng trong tâm. Chàng lo cho các học viên ở Tiểu Thành, liệu họ có thể bình an vượt qua kiếp nạn sắp sửa giáng xuống này không? Hơn nữa, hôm nay Chu Nghi Thanh vừa đến tìm chàng, khẩn thiết nhờ tìm gấp một chiếc máy fax. Thời gian đang cạn dần, nếu có kinh văn của sư phụ hay thông tin khẩn cấp từ trạm tỉnh truyền tới, chỉ có máy fax mới mong bắt kịp tốc độ của biến cố. Lục Thanh đã trao số fax của nhà máy, dặn dò kỹ lưỡng người phụ trách văn phòng. Đêm dần khuya, tiếng tích tắc của thời gian, báo hiệu đã điểm giờ tí. Lục Thanh khẽ lắc đầu, chợt bừng tỉnh. Chàng ngộ ra rằng bản thân không thể chi phối vận mệnh của người khác. Tu luyện là con đường riêng của mỗi sinh mệnh, không ai có thể bước thay ai. Sự lo lắng bao bọc này, rốt cuộc cũng chỉ là một loại tâm chấp trước mà thôi. Tâm ấy vừa buông, Lục Thanh cảm thấy như trút bỏ được tầng tầng giáp sắt nặng nề, thân thể lập tức trở nên vô cùng nhẹ nhõm. Chàng xoay người, lấy tấm bồ đoàn mang về từ núi Nga Mi, bước ra sân thượng. Giữa thương khung bao la tĩnh mịch, chàng bắt đầu đả tọa. Ngay khoảnh khắc Lục Thanh đả tọa, tại một không gian khác vô cùng thủ thắng, hình tượng chân Phật của chàng huy hoàng hiển hiện. Không còn là Huyền Thanh Chủ mang hình tượng đạo gia thời trước, chàng hiện ra là một vị thần kim cương nghìn mắt nhìn tay. Toàn thân tỏa sắc xanh lam lưu ly trong suốt, ngài song bảng trang nghiêm trên đại bào liên hoa lưu ly, trước ngực là một pháp luân lam sắc đang chuyển động. Hỏa diễm xanh lam bao bọc lấy thân thể tỏa hào quang thánh khiết, vươn ra từ đó là vô số cánh tay ngọc ngà. Trong mỗi lòng bàn tay đều ngự trị một con mắt thần lớn xanh lam lưu ly. Thần hiệu của Lục Thanh lúc này là Huyền Thanh Kim Cương Chủ, một minh chứng vĩ đại cho thấy cảnh giới tu luyện đã đột phá khỏi pháp giới, tiến nhập vào một thiên thể ở tầng cao hơn rất nhiều. Những vị hộ pháp cho choàng bên ngoài lớp màn bảo hộ pháp luân giờ đây cũng đã thăng hoa uy mãnh, không còn mang hình hài song long đen trắng mà hiển hiện thành hai vị đồng tử, một vị trắng như ngọc mang tên Vân Kiếm, một vị đen như mực mang tên Mặc Kiếm. Mỗi vị đều mang hai thanh hắc bạch song kiếm trên vai, song bàn kết ấn, uy nghiêm ngồi trấn giữ vòng ngoài. Dưới ánh sao nhạt và vầng trăng vàng vặt, một cột công trụ xanh lam rực rỡ từ trên đỉnh đầu Lục Thanh xuyên việt qua vũ trụ vô hạn. Nhờ vừa vứt bỏ được một tâm chấp trước to lớn, công trụ của chàng nhảy vọt lên một tầng thứ mới. Thần thông kim cương hiển hiện uy nghiêm, hào quang thần tính mang lại sự sáng suốt thấu triệt vô song. Trong mỗi một con mắt thần sắc lam lưu ly khổng lồ của ngài lại chứa đựng vô số con mắt thần nhỏ bé, mà mỗi con mắt ấy đều có thể nhìn thấu triệt một thiên thể to lớn vô tỷ. Trong không gian hồng đại vừa được khai mở ấy, Lục Thanh kinh sợ chứng kiến một cảnh tượng chấn động càn khôn. Từ tối vi quang cho đến tối hồng quang, tồn tại vô số những cỗ bánh xe. Nhưng tuyệt nhiên, đó không phải là pháp luân. Những bánh xe này đang bị thao túng bởi vô số thần linh mang màu đỏ máu. Mỗi vòng quay của chúng lại kéo theo sự biến hóa của hàng vạn thiên tượng ở các tầng thấp hơn. Đáng sợ thay, khi nhìn đến tận cùng của vũ trụ hồng quang nhất, rốt cuộc, nó cũng là một cỗ bánh xe vĩ đại đang chuyển động. Không gian như bị nén chặt đến nghẹt thở, vô lượng vô số bánh xe đang bị một cỗ ý chí khổng lồ vô hình thao túng, ép buộc tất cả vào một trạng thái đồng bộ cực kỳ dị thường. Rồi đột nhiên, tất cả chúng thần trong vũ trụ bao la đồng thanh hét lớn, bắt đầu. Tiếng hét chấn động xé nát thinh không, những thần linh màu đỏ máu trong khắp các không gian đồng loạt cười điên cuồng. Chúng vận dụng pháp lực tà ác, điên cuồng thúc đẩy những bánh xe thiên tượng kia. Ngay lập tức, trong tất cả các không gian đồng thời xé toạc ra một con đường màu đen kịt, vô cùng vô tận, vô biên vô tế, những thể sinh mệnh hắc ám biến dị khổng lồ như thác lũ tuôn trào,
ngập tràn vào phạm vi của tâm giới. Những sinh mệnh bại hoại được cấu thành từ các lạp tự hắc ám ấy đã dung hợp lại thành một hình tượng khổng lồ mang diện mạo hung ác tột cùng. Đó chính là ác quỷ Satan. Ác quỷ Satan hiển nhiên đã phát hiện ra Lục Thanh đang nhìn thấu sự giáng lâm của nó. Trong tiếng cười gào nghễ cuồng vọng, một phân thân của Satan hóa thành một đạo hắc quang lao xăm sập xuống, biến thành một màn sương mù đen tối cuồn cuộn ngay trước mắt Lục Thanh. Mang theo khí thế tà ác rợp trời dậy đất, nó mạnh mẽ cưỡng ép, điên cuồng muốn xâm nhập và nuốt chửng trường không gian thần thánh của vị thần kim cương nhìn mắt nhìn tay. Bị bao trùm bởi sức mạnh tà ác tột độ chưa từng có, Lục Thanh rơi vào trạng thái kinh hoàng. Mỗi một lỗ chân lông trên người chàng đều rung lên vì sự sợ hãi. Trong sự tuyệt vọng cùng cực giữa màn đêm bao trùm, chàng dốc hết sức bình sinh, cất tiếng kêu xé lòng. Sư phụ, cứu con! Lời cầu cứu vừa dứt, một uy lực vô thường lập tức giáng xuống. Một bàn tay khổng lồ sắc vàng kim chói lọi, ngập tràn sự từ bi và vĩ đại, đột ngột hiện ra giữa khoảng không. Bàn tay vàng kim ấy tĩnh tại, vô lượng, trực tiếp chặn đứng toàn bộ màn sương đen của tên ác quỷ Satan, kiên cố ngăn cản nó lại bên ngoài trường không gian của Lục Thanh. Lục Thanh mở bừng mắt, dư âm của nỗi sợ hãi tột cùng vẫn gào thét trong thân xác phàm nhân, toàn thân chàng ướt đẫm mồ hôi lạnh. Trời đêm giờ tí lúc này vẫn mỹ lệ vô ngừng, mặt đất trầm tĩnh bao dung, tiếng côn trùng vẫn râm ran bình yên nơi đồng ruộng. Nhìn bề ngoài, tất cả dường như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Thế nhưng, thẳm sâu trong tâm trí, Lục Thanh biết rõ, hết thảy những điều bình yên tuyệt đẹp này sẽ không còn tồn tại nữa. Quỷ vương hắc ám của cựu vũ trụ đã đến, Satan đã giáng xuống. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.